Mọi loại bướm xinh đẹp đều được sinh ra từ một cái kén bó chặt lấy cơ thể chúng. Nếu cái kén cứ càng ngày càng siết chặt lấy con vật ở bên trong thì nó sẽ bị chết ngạt. Và tình thương cũng vậy, nếu ba mẹ siết chặt lấy con cái vì quá thương con thì chúng sẽ chết ngạt bởi cái tình thương đầy kiểm soát ấy. Vợ tôi là một người như vậy. Cô ấy rất yêu thương cậu con trai của mình và thường cưng chiều nó một cách thái quá. Cô ấy quản lý hầu hết mọi khoảng thời gian riêng tư của nó, và chính tôi cũng có cái cảm giác ngột ngạt ấy. Con trai của chúng tôi là đứa duy nhất, nên việc quan tâm nhiều là điều không thể tránh khỏi. Nhưng sự kiểm soát ấy lại khiến cho nó cảm thấy như đang ở trong tù, khi mọi hành động đều bị giám sát và không hề được có một thời gian riêng tư nào cho chính mình. Đứa con trai tội nghiệp ấy của chúng tôi đã tự tử vào một ngày nọ, do hầu hết sự áp lực từ mẹ của nó. Tôi đã nhiều lần nói với vợ của mình về cách làm của cô ấy với con trai mình, nhưng cô ấy vẫn không để ý đến lời nói của tôi. Lúc nhìn thấy thi thể của đứa con trai đang treo lủng lẳng trên trần nhà thì cô ấy đã ngất đi vì đau khổ, và những ngày khác luôn tự nhốt mình ở trong phòng. Cho đến một ngày, có một cậu nhóc trông rất giống đứa con trai đã mất của chúng tôi chuyển đến sống gần nhà, thì vợ tôi lại thay đổi. Cô ấy trở nên vui vẻ và thường hay nói chuyện với tôi vào mỗi lúc ăn cơm. Rồi ngày ngày trôi qua, tôi cũng biết lý do tại sao. Cô ấy dùng một loại bùa để khiến cho cậu nhóc kia tưởng cô ấy là mẹ của cậu ấy, và họ luôn tươi cười trò chuyện với nhau. Tất nhiên cậu nhóc kia không thể nhận ra được do đã bị lá bùa ấy che mắt. Mọi chuyện đáng lẽ vẫn sẽ ổn, cho đến khi sự kiểm soát của cô ấy quay trở lại. Uy lực của lá bùa càng mạnh thì sẽ gây ảnh hưởng cực kỳ nghiêm trọng đến người bị ám. Cậu nhóc kia bắt đầu đau bụng dữ dội và luôn mệt mỏi, khiến tôi trở nên lo lắng. Tôi chỉ có thể nhắm mắt ngó lơ hành động của cô ấy với cậu nhóc kia một thời gian ngắn thôi. Nhưng có lẽ tôi phải ngừng việc này lại khi thấy cậu nhóc hàng xóm ngất đi vì cơn đau mà lá bùa mang lại. Nó làm tôi nhớ đến cái hôm phát hiện ra xác đứa con trai yêu quý của mình, và tôi biết mình phải làm gì để giải quyết việc này.